Nguyên liệu bí mật làm cho món gỏi thơm ngon là món dầu hành có vị chua ngọt này. Các bạn bấm vào link để xem cách Vân chế biến sao cho hành có màu đỏ đẹp như vậy ha. Lại không hề bị hăng mùi hành và trữ lâu không bị hư. Vân luôn có một lọ hành ngâm như thế này trong tủ lạnh để làm món xà lách trộn. Để làm món gỏi đậu ngũ sắc hôm nay, Vân dùng khoảng 1/3 cúp hành ngâm như vậy. Vân dùng một lon đậu gà. Đậu này ăn rất tốt, lại ngon, có hàm lượng chất xơ và chất đạm cao nên giúp no lâu, không bị chứng đói bụng thèm ăn vặt này nọ giữa các bữa ăn. Vân đổ đậu ra rổ và để cho đậu ráo nước. Bây giờ Vân cắt rau ha. Rau Vân đã rửa sạch và để ráo nước. Vân dùng một trái dưa leo, cắt bỏ 2 đầu rồi dùng phần cắt ra chà lên dưa như thế này để làm cho ra bớt vị đắng ở đầu quả dưa. Vân lau cho sạch mũ đắng này đi nè. Vân bổ làm đôi, rồi bổ làm tư. Và cắt ra thành từng khối to tương đương với đậu gà là được. Vân cắt hết quả dưa rồi cho vào tô cà chua. Cà chua này Vân hái từ vườn vào, trái nhỏ vừa ăn rồi nên Vân không cần cắt nhỏ ra nữa. Một trái ớt chuông. Chọn ớt chuông có 4 cái chóp nhu ở đáy như thế này sẽ ngọt hơn là trái chỉ có 3 chóp ha. Loại bỏ phần ruột và hột đi. Dùng ớt chuông màu đỏ hoặc màu vàng cũng ngon ha. Cắt nhỏ ra như dưa leo. Rồi cũng cho hết vào tô. Vân dùng một nắm ngò như vậy. Vân cắt bỏ bớt phần cọng cứng, chỉ dùng chủ yếu phần lá. Bởi vì phần cọng ngò già khá là dai, con nít sẽ không thích. Xong rồi Vân cắt nhỏ ngò ra, nhỏ như để nêm canh vậy. Vân dùng khoảng nửa cúp ngò cắt nhỏ. Vậy ha. Cho đậu đã ráo nước vào. Cho hành ngâm chua ngọt vào. Chan nước sốt dầu hành vào. Trộn tất cả cho đều nè. Ăn thử sao cho xà lách đậu có vị chua ngọt mặn vừa ăn là được. Nếu cần thì nêm thêm nước ngâm hành ha. Vân thích rắc thêm một ít phô mai lên nên Vân thường nêm hơi nhạt một tí để khi ăn với phô mai là vừa khéo. Tô này Vân dùng cà chua bi mua nên trái to. Vân cắt nó ra làm đôi thế này cho dễ ăn. Mỗi lần làm Vân luôn làm một tô to như thế này, ăn không hết để tủ lạnh ngày hôm sau ăn vẫn ngon. Trước khi ăn rắc phô mai lên trên nếu thích. Các con của Vân rất thích món xà lách đậu ngũ sắc này và ăn được rất nhiều. Vân hy vọng các bạn thích video và sẽ nhiệt tình chia sẻ kênh của Vân. Nhớ bấm nút theo dõi kênh để nhận video món ngon từ kênh ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.